Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. To us, OC stands for our community because we believe that our community is stronger when we come together. We thank you for joining us each Tuesday evening on channel 56.10 and on Wednesday morning. As you know, this is a bilingual English and Vietnamese program dedicated to educating, empowering, and inspiring our community. Today, we hope to inspire you to come together and celebrate the Mid-Autumn Festival throughout Orange County. There are so many great events in different cities, in Santa Ana, in Westminster, in Fountain Valley, in Stanton. There are so many opportunities for families to come together, and we hope to share with you all these great and amazing opportunities. Julie Diệp kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình kiến thức y khoa, gia đình và xã hội. Quý vị biết đây là chương trình song ngữ. Julie hy vọng mỗi tuần mình có thời gian gặp nhau và đem tới thông tin cho quý vị để cho mình biết thêm về rất nhiều sinh hoạt trong cộng đồng Việt Nam của mình. Trong tháng 9 và tháng 10 có rất nhiều chương trình Tết Trung Thu. Thì Julie muốn hôm nay giới thiệu cho quý vị một lần nữa chị Thu Hà của thành phố Garden Grove, Scott Doe là một representative of Senator Josh Newman, thêm nữa là chị Alice Vong là của thành phố Stanton. Welcome everybody to the show. Well, Alice, I know you and Scott, we've worked together with so many, so for all these years. I'm so glad to continue the opportunity to work with OC Autism and the Senator, as well as the great city of Santa Ana. So welcome to the show, Alice. Thank you so much, G. Julie, and thank you, Scott, for always joining me in this event. And of course, we have G. Thu Ha with us today, who also joined us last year. So thank you very much. Well, Scott, again, welcome back to the show. Yeah, thanks for having me again. It's a pleasure to do it with the community, with everyone else. This is going to be a great year for us. Well, thank you. And chị Thu Hà, you've been a very familiar face with the community. Yeah, thank you. First of all, thank you, Julie. Cảm ơn Julie. Hello, Alice, and hello, Scott. And xin kính chào quý khán giả của đài Little Saigon TV. Hôm nay mình có một thời gian gặp nhau lại because cộng đồng của mình là rất là thân thiện. We have so many opportunities to come together. I love that we have the opportunities to support each other's event. So trong cái tháng 9 về đầu tháng 10 mình có là trong một cuối tuần không á, là mỗi ngày là từ thứ Sáu và thứ Bảy về Chủ nhật luôn, phải không? Đúng rồi. So there's so many events. So tell me, Alice and Scott, why are you still doing the Moon Festival event in the community? Tại sao mình vẫn tiếp tục tổ chức mấy cái chương trình đây cho cộng đồng của mình? Dạ, thưa chị Julie, thì ra bên mình là bắt đầu từ năm 2020, lúc đó là cũng đang có cái đại dịch Covid-19. Và mình thấy cộng đồng của mình, nhất là mấy trẻ em không được đi học, rồi thì hoặc là phải học ở nhà, rồi nó rất là buồn. Thứ Hồng và Scott, lúc đó là có ông thượng nghị sĩ Josh Newman quyết định là làm một cái tổ chức Tết Trung Thu cho các em. Lúc đó là mình phải phát quà Trung Thu trong xe, tại vì mình phải giữ khoảng cách. Thành thử lúc đó là từ lúc 2020 đến giờ, cái này là lần thứ 4 bên thượng nghị sĩ Josh Newman và anh Scott và Hồng làm việc chung, và ngay cả chị Julie nữa. Thành thử mình rất là vui lòng mình có thể bắt đầu từ lúc năm 2020, lúc đại dịch Covid-19 đến bây giờ. Thành thử mình vẫn tiếp tục làm lễ Tết Trung Thu cho các em trong cộng đồng. Yeah. Now, Scott, so what Alice is mentioning is that we've been having a 4-year partnership. Yeah. And, that's an amazing thing that we've done. So tell us, and on behalf of Senator Josh Newman's office, why are we still having this partnership and why is it growing and so strong now? Yeah, I think the partnership's grown a lot because, we're strong in our commitment. We're commitment to our community, commitment to our culture. I think a lot of those things are important. Yes. And coming together and doing this event every single year for the last 4 years has been very beneficial to not just our office and our community, but for the region as a whole, right? So the Vietnamese American people feel like they're represented and feel like they could be proud of something, and that's what we bring to the table. Yeah, and as just representing the disability community through OC Autism, it's such a great marriage and work together with the senator and the city of Stanton, because
it's very seamless. It's very easy to do it, and every year it gets bigger. Yeah. And I love that because for OC Autism, in the past we had partnered up with the Vietnamese American the Children with Disability Foundation, and during COVID we did really have a hard time to continue. So I had to reach out to our electeds and our local officials, say, how do we continue to bring the celebration, bring the culture back even during COVID? And it's a partnership that we continue to grow, and I really appreciate that. Thank you. Chị Thu Hà, thì Julie thấy đó là trong mùa Covid thì mình cũng phải là tìm rất nhiều thời gian về gặp nhau, về sinh hoạt nhau để cho giúp cộng đồng của mình. Mà Julie biết là năm trước chị Thu Hà cũng giúp ban tổ chức của mình. Năm nay thì Thu Hà giúp thêm ban tổ chức làm cái chương trình ở chỗ thành phố nào nữa? Năm nay thì ban tổ chức của ban liên lạc các hội đồng giới trẻ, tức là tiếng Anh gọi là Coordinating Committee of the Vietnamese American Youth Organizations, tổ chức Tết Trung Thu. This is the fourth time for us, tổ chức tại thành phố Westminster. Because we're moving around to different city to make sure that we be able to serve all the constituents, giúp cho tất cả đồng hương với lại các em đến vui chơi Tết Trung Thu. Cho this time thì là we tổ chức tại Stanton Garden at the City Westminster Civic Center vào ngày 30 tháng 9, September 30th, bắt đầu từ 3 giờ chiều đến 8 giờ tối, from 3 p.m. to 8:30 p.m. Thì this we have a lot of organizations come together, youth organizations, including Scout and Phan Bội Châu, Tổng hội sinh viên, Đại đoàn thanh niên cao đài. We have other people come together to make sure we have a very successful. At the same time, we always supportive những tổ chức khác. Đó là lý do tại sao mà khi mà chọn ngày á, mình avoid chọn cùng ngày, so that the whole community can celebrate together. Called Festivity Week. Vâng. I really love that. And chị Alice, tell us a little bit more about where is our location and the changes this year. Sure. So this year we're having it at Stanton Central Park. You may remember that back in 2020, that was our original location when we had the big drive-through for the first time. So we're bringing it back to Stanton Central Park. It's a beautiful park in the city of Stanton. It's right off of Western, near Cerritos and Catella. And so this park has the many features for young kids, such as playgrounds, climbing structures, a beautiful butterfly garden and things like that. So I think everyone will be able to enjoy the park. It's from 10 to noon on Sunday, October 1st. Mình bây giờ nói thêm về tiếng Việt Nam nữa chứ. Oh yeah. Dạ, thưa quý khán giả, năm này á, bên Hồng và thượng nghị sĩ Josh Newman sẽ tổ chức Tết Trung Thu lần thứ 4 mà mình sẽ tổ chức tại công viên Stanton Central Park. Công viên này rất là rộng và mới và nó rất là đẹp, là thứ rất là lý tưởng cho những trẻ em có thể tham gia Tết Trung Thu xong rồi có thể đến công viên để mà chơi. Và cái công viên này nó có cái đặc điểm là cái này là cái công viên mà Hồng và thượng nghị sĩ Josh Newman tổ chức Tết Trung Thu lần đầu tiên năm 2020. Lúc đó mình có cái drive-thru là cũng là ở công viên đó, thành thử mình trở lại cái công viên Stanton Central Park. I love that there's so many opportunities for families to have a full weekend and full weekend of celebration and festivity. I'm sure the families are going to be coming out and enjoying this. What is some of your fondest memory of the holidays, Scott? When you see Tết Trung Thu, do you remember like something that you guys did as a child that you want our kids to continue to have that tradition? For me and my family, we just had the box of mooncakes. Yeah, that's what we did. And we're going to give out mooncakes at our event too, right? Oh yeah, 1,000. Yeah, and I love that. Lúc mà Julie tổ chức cái chương trình này với chị Alice về Josh Newman and văn phòng của Senator Josh Newman, luôn mình phát là bánh Trung Thu. Mỗi trẻ em được một bánh Trung Thu, mỗi trẻ em được mấy quà, and there's a lot of snacks and một cái lồng đèn. So Julie thấy đó là rất là vui, là mỗi em, and then ice cream nữa. Luôn là Josh Newman, ai thấy Josh Newman tới đó là có ice cream truck thì thấy là rất là vui. Sau phần quảng cáo mình sẽ tiếp tục nói chuyện thêm về cái ban tổ chức, về cái chương trình cho cộng đồng của mình. Once again, thank you so much for tuning in with the OC Health and Education Show. We'll continue after the commercial break. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765.
Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. We're continuing our conversation about all the great festivity for the Mid-Autumn Festival. There are so many opportunities throughout the city and through multiple cities for the community to come together. But I want to know more details so our families know where to go, how to park, what to expect, and what are all the great chances and opportunities for the kids. Là Julie thấy là trong cộng đồng của mình bây giờ rất nhiều ban tổ chức và có rất nhiều chương trình để cho gia đình được tham dự để cho Tết Trung Thu. Thì trước nhất thì Julie muốn giới thiệu cho một lần nữa là chị Alice là trong cái thành phố của Stanton. Bây giờ cái chương trình đây mình làm đó là lúc mấy giờ và làm sao gia đình tới tham dự cái chương trình của mình. Có cần ghi danh gì không? Dạ thưa chị Julie và thưa quý khán giả của chương trình đài Little Saigon TV, bên mình là tổ chức lúc ngày mùng 1 tháng 10 là Chủ nhật từ 10 giờ sáng đến 12 giờ trưa. Và cứ đến thôi, không cần ghi danh gì hết, cứ đến rồi mình sẽ có 1.000 cái bánh trung thu, 1.000 cái lồng đèn và có rất là nhiều quà cho tất cả trẻ em tham dự. Thành thử mình sẽ phát đến khi hết. Now, Scott, let us know again, what would the family expect as far as when they come to the event that Senator Josh Newman and in collaboration with Alice, what are we expecting at the event? Yeah, I mean, you can expect everything that we've had last year: performances, mooncakes, free snacks, bags, all sorts of things, coloring books. Then we'll have a lot of vendors from different agencies coming forth to provide some services and also some additional snacks and just things for the kids and the families to take home. There will be quite a bit of parking, but we will have overflow parking and people kind of figuring things out and directing people. So hopefully everything goes smoothly. But that's pretty much what it is. Yeah, and I know this year I'm trying to work really hard to make sure that we get a sponsor for our bags. And our group is already from OC Autism. We have a group that's working on what we call OC Monkey Business because our mascot's a monkey. And they designed a logo that's our original logo, but they added the lanterns. And so they're excited to do it. We're going to try our best to make as many personalized on there. But I think that's one thing about it is that, I love that this event is so inclusive. Mm-hmm. It includes people of all abilities and even all ages. So when a child has a disability, even though they're an adult, for example, they still want to have that festivity and enjoyment. So I love that it's so inclusive in the area. Nào chị Thu Hà, Julie thấy đó là bây giờ bên ban tổ chức đây là phát lồng đèn và cũng có rất nhiều cái quà cho mấy trẻ em. Bên cửa chú Thu Hà cũng có thêm quà cho mấy em nữa không? Dạ, bên Thu Hà thì bên ban tổ chức của ban liên lạc các hội đồng giới trẻ tổ chức thì chúng cũng sẽ có phát lồng đèn, sẽ có những cái quà phát thưởng dành cho những em thi đua, những cái giải thi đua giống như là vẽ nè, rồi thi đua biểu diễn nè, thi đua làm lồng đèn nè. Thì sẽ có những cái giải mà cũng bật mí chút là có gift card cũng very high value dollars, coi như là của những người sponsor. Thì Thu Hà có thể nói là trung tâm nhân quà sponsor mấy cái gift card for performer. Cho nên đây là những cái mà we can have a lot of goodies and có nhiều vendors gonna come and give free goodies as well. Một lần nữa chị Thu Hà nói cho mình là cái đây là ngày nào với giờ lúc nào? Dạ vâng, Tết Trung Thu của ban liên lạc các hội đồng giới trẻ sẽ được tổ chức vào ngày 30 tây tháng 9, bắt đầu từ 3 giờ chiều đến 8 giờ rưỡi tối tại địa điểm Sunken Garden, tức là ngay khu tòa hành chánh thành phố Westminster, nằm trên đường Westminster và American Way. Parking là no worry about parking problem. Parking là có nguyên một cái parkade nằm ngay kế sở cảnh sát của thành phố Westminster, hay là overflow với lại cái parking lot của kế bên tượng đài. So the parking is going to be the parkade and the overflow parking is next to the Freedom Park. Okay. So bây giờ thì mình có rất nhiều chương trình để cho cộng đồng của mình. Chương trình là bên đó cũng không có cần ghi danh phải không? Thì gia đình nào cũng tự tới đúng giờ lúc đó. Actually, nếu mà muốn ghi danh thi đua thì phải ghi danh trước để cho ban tổ chức có người in charge về ghi danh thi đua. Thì cho nên quý vị có thể lên trên trang mạng của ban liên lạc các hội đồng giới trẻ, hay là cái gọi điện thoại số điện thoại của Thu Hà cũng được, để mà có thể cho biết là muốn ghi danh thế nào. If you want to sign up for contest for competition for contest, you are welcome to call me 714-864-4574. We have the contest of drawing, making lanterns,
and performance. We have all kind of performance, chị Hằng, chú Cuội, and câu lạc bộ tình nghệ sĩ, cũng giống như là nhiều hội đoàn trong giới trẻ cũng có những cái chương trình để mà biểu diễn, có biểu diễn võ thuật luôn. Oh, that's amazing. That's fun. Now, chị Alice, I know năm nay là chị Alice là làm cái entertainment cho cái program bên Stanton. Thì cái đó là đứa nào, mấy chị em nào là sẽ perform năm nay? Dạ, thưa chị Julie và thưa quý khán giả, Hồng rất là hãnh diện là năm này á, những em mà sẽ biểu diễn ở bên thành phố Stanton á, là những em đang học trường tiểu học song ngữ Anh Việt The Mill, trường tiểu học The Mill. Trường tiểu học The Mill này á, là trường tiểu học đầu tiên của tiểu bang Cali mà có chương trình hội nhập song ngữ Anh Việt. Thành thử mình sẽ có rất là nhiều em sẽ biểu diễn bằng tiếng Việt và sẽ múa và hát hoàn toàn bằng tiếng Việt để mà chia sẻ văn hóa Việt Nam cho cộng đồng. You know, Scott, as far as on this side here, there's a lot of entertainment that's performed by the children, specifically for the dual language immersion program. You know, language, and for you and I, you know, English might be a little bit better for us than Vietnamese when we speak. Yeah. But I love that, you know, in the community, it's so inclusive that we want to make sure that, first of all, we want our kids to preserve the culture more than anything. Right, giữ về cái văn hóa người Việt Nam. Thêm nữa là we want to preserve the language. I think this opportunity, when we have so many Mid-Autumn Festival celebration, it helps that the children to preserve those traditions. And you know, having the bilingual dual language immersion program coming, it's so meaningful to me, especially you know how when I do the show, you know, lúc Julie không biết nói tiếng Việt Nam thì Julie trộn qua tiếng Anh. Mỗi lần mình làm nhưng mà luôn luôn mình biết là cái lòng của mình về cái team của mình đó là cho cộng đồng của mình. You know, I just love that, you know, this group and especially, you know, our friendship, there's just so much heart and love for the community. You know, so what are some of the things that you like about the entertainment program this year that J. Alice is working so hard for? Yeah, I think it's going to be great because not only are these performances from the community, for the community, but it's from our kids. So everyone in this community has a play or a hand at making this event really good. And I think that's the thing that we should take out of this is doing it together. So one more time, time and location for the Stanton event and with Senator Josh Newman, Alice, and also with OC Autism collaboration. Yeah, so one more time, Stanton Central Park, the 4th annual Mid-Autumn Festival in Stanton. We will have snacks. We have about 1,000 goodies to give away and performances from the community. And you know, this partnership with OC Autism and Councilmember Alice Van, along with our office, Senator Josh Newman's office. I mean, we're proud to put this on every single year because this is what it is all about. This is what public service is all about. And I love that, you know, before when we picked up the moon cake, Josh personally went to pick it up. Yeah. And I just love that. You know, he literally rolls up his sleeve when he comes here. And I love that, you know, he's not a senator that just shows up and takes a photo. He is there from the beginning until the end. Yeah. And I love that partnership. You know, I really want a community servant who really serves the community, and I love the partnership. I know that there are so many events. I'm trying my best to remember everything, but I know there's event in Santa Ana, there's event in Westminster, there's event in Stanton, there's event in Irvine. There's so many opportunities for families to come together. So I know if we go online and we Google search or even go on our social media, there are ways to find these events. What are other ways that families can or their community can help these organizations or these events? Are there sponsorships that are helping out? Are there other things? I think we're out of time. So after the commercial break, we'll talk a little bit more about who makes this possible for us to continue to celebrate. Một lần nữa, Julie muốn cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Sau vòng quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói thêm về cái ban tổ chức, về cũng mời lên đài là Minh Phạm, là một cái người coordinator of the coordinating committee of the Vietnamese American Youth Organization. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765.
Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. We're here today to inspire you to get out and enjoy all the great holiday festivity. And what Mid-Autumn Festival is coming up, and there's so many events throughout the city, and it's so great to have you guys all on our show. And right now, Min, I want to invite you on our stage because earlier we had Alice from the city of Stanton, who's been a great partnership with OC Autism and Senator Josh Newman to do our events the last 4 years. And I know you in the community. Every single event in the community, I see you, Min. First of all, tell us a little bit about yourself and why are you so active and why do you give so much? Yes, so thank you so much, Ms. Julie, for allowing me to be on the talk show today. So briefly, I'll introduce about myself. Also, my name is Min. I'm actually an immigrant myself. I immigrated from Vietnam to this country 13 years ago when I came here. So I don't speak any English, and I struggled a lot when I first came here. So we go to help receive a lot of support from the community and the event, so that's why I'm very active to want to give back, and someone who have the similar background can be able to be successful in the future. And today I'm happy to be back here as the marketing director for the Tết Trung Thu, the Mid-Autumn Children Festival of the coordinating committee of Vietnamese American Youth Organization to bring it back to the community. So I'm happy to. Một viên mình nói thêm về tiếng Việt Nam cho khán giả của mình hiểu đi. Dạ vâng, thì hồi nãy mình có nói thì một xíu tiếng Anh, bây giờ mình sẽ nói qua tiếng Việt. Thì Minh là một người tị nạn qua đây theo gia đình. Thì ba của Minh là trong trại cải tạo, và khi mà Minh qua đây, Minh không có giỏi về tiếng Anh, lúc đó rất là khó khăn mà phải tìm những cái dịch vụ hỗ trợ như là dịch vụ chính phủ của gia đình. Thì từ đó mình mới cảm thấy là mình một người tị nạn mà mình muốn làm một cái gì đó để giúp đỡ cho cộng đồng, đặc biệt là những người có chung cái cảnh ngộ giống như mình để mình chia sẻ lại. Đó là lý do tại sao mình muốn làm những cái hoạt động sinh hoạt với cộng đồng Việt Nam để mình chia sẻ lại những cái nguồn tài nguyên cho cộng đồng của mình. Thì hôm nay mình trở lại với chương trình với vai trò là trưởng ban quảng bá của Tết Trung Thu của ban liên lạc các hội đoàn giới trẻ hôm nay. Well, thank you, Min, for coming on the show. And again, thank you so much for all that you give to the community. Scott, as you hear, he was inspired to help the community because he struggled and was able to participate in many of the community events, and now he gives back. Because for me, I too was a refugee. I was born in Vietnam, came here in '81, and so I didn't know what Vietnam was because I was a child. But everything I learned about the Vietnamese community and the culture and the traditions are the events that our leaders in our community put together. So I'm very grateful that they have helped me to get a taste of what my childhood would have been if I was raised in Vietnam. So I think that's really important. So what is your childhood as far as about your impact on Tết Trung Thu and the culture and everything like that, Scott? Yeah, I mean, my childhood consisted of being with my grandparents a lot. My mom was always working, so I always hung out with my grandma and grandpa. They took me everywhere. They took me to every event they could. They took me to every food spot they could. And so, I learned through them a lot about my culture because my mom was born here. And through them, I try to live on their legacy by giving back the same way. Yeah, that's so inspiring hả chị Thu Hà? Thì mình thấy là mình không có ở Việt Nam mà ở Nam Cali cũng rất nhiều cái tổ chức để cho mình vẫn giữ cái văn hóa người Việt Nam. Tại giống như chị Thu Hà thấy mình nhỏ lớn lên ở Mỹ thì mình đâu có biết là Tết Trung Thu là gì ở Việt Nam. Mà mỗi người vẫn để dành rất nhiều thời gian. Giống như chị Thu Hà, giống như Scott về mấy trẻ em, anh giống mình cũng vẫn tiếp tục làm mấy công việc đây. Thì cũng rất tốn kém nhiều công phu về tiền để cho tổ chức mấy cái chương trình đây. Thì bên chị Thu Hà với mình có nhiều cái người sponsor nào để cho giúp cái tổ chức lớn này không? Dạ vâng, trước nhất là Thu Hà cũng muốn chia sẻ là thật ra Tết Trung Thu của người Việt Nam mình á, nó khá đặc biệt hơn Tết Trung Thu của những nước khác, tại vì tất cả những nước ở trong Á Châu á đều celebrate Moon Festival. Every single country. However, the Moon Festival for Vietnamese culture, that we dedicate that festival for children. Yes. So that's why cái Tết Trung Thu của ban liên lạc cái hội đoàn giới trẻ là Mid-Autumn Children Festival, là Tết Trung Thu cho trẻ em. Thì đó là cái đặc biệt của người Việt Nam mình, văn hóa Việt Nam mình là Tết Trung Thu chỉ dành cho trẻ em mà thôi. Nhưng mà để dành cho trẻ em, but then also organized by youth organization nữa. Yes. So mấy chị lớn lên chút mà cũng be là give back. Dạ vâng. And I love that, because lúc mà mình làm cái việc đây á, thì there's a lot of leadership training, and we're already passing the torch.
you know, because we're not going to be young all the time. No, we call the way paving for the next way to basically to take over, right? Thì khi mà nói tới Tết Trung thu năm nay của 2023 của Ban liên lạc các hội đồng giới trẻ thì we couldn't make it happen without all the behind the scenes supporter, especially the sponsor. And you know, when you're hosting an event, sponsor make a big difference. Tại vì most of us is we give back with our time, our energy, but in terms of financially support the event, so the sponsor will make a big difference for us. Trước nhất là muốn mượn làn sóng này, muốn mượn TV để mà cảm ơn tất cả sponsor đã support cho Ban liên lạc các hội đồng giới trẻ tổ chức Tết Trung thu vào ngày 30 tháng 9 tại thành phố Westminster. Thì chúng tôi có một số người diamond sponsor là có Cal Optima, có Ultimate, có Trung tâm Y tế Nhân Hòa, có Trung tâm Y tế Michael Dow, có Westminster School District, có and Gold sponsor thì chúng tôi có Anaheim Unified School District, cũng giống như là Beauty Spa là Gold sponsor cho cũng và chúng tôi cũng có những người bảo trợ in-kind donation thì có DNT đúng không? DNT là trung tâm in ấn đã bảo trợ cho những cái áo thun, một số áo thun cho volunteer. Thì đây là những người sponsor mà been with us for many years and they continue to support us for this year and continue probably hopefully next year as well. Dạ vâng, đúng rồi. Em cũng xin nói luôn là cái đó là công ty DT&Tech. Yeah, DT&Tech, đúng rồi. But Bia, what is your responsibility as you help organize this event too? Dạ vâng, thì my responsibility mostly coordinating all of the TV talk show, promoting the event. So it's as a marketing director working closely with the different committee, especially with chị Thu Hòa, with the different committee, make sure that we have all of the sponsors down, talk about that on TV, and also to promote that, to make sure that the audience will have a chance to know about the event. Thì em xin nói ngắn gọn là cái nhiệm vụ của em trong Tết Trung thu này là về trưởng ban quảng bá, thì em làm việc gần gũi với chị Thu Hà và với các trưởng ban để mình có thể đưa ra những cái thông tin và để nói về các nhà bảo trợ hoặc là cái cuộc thi và những thông tin để cho quý vị biết về cái chương trình của Tết Trung thu năm nay. Thì đó là nhiệm vụ của em. Yeah, but because when our organization, when we're doing the sponsorship, I mean, Alice not here on the set, but I do want to, thank the city of Stanton for always making sure that we have a venue to celebrate every year. But in addition to just getting the venue, she's doing the entertainment this year. The city's helping us so much to do so much more to make this a successful event. And with Josh Newman's office, Senator Newman's office, what are we doing together with this year? What are some of the things that Josh is sponsoring? Yeah, this year we're doing a lot. We're doing a lot of the financial aspects of the festival. We're also purchasing the snacks. We're purchasing hopefully the mooncakes so that we can have them for the kids. And then the lanterns too. And then the lanterns, and then hopefully some of the decorations. I know OC Autism provides the decorations almost every year, the big dragon and everything. But we are trying to do our best to do everything that we can, and that's why we could do this, but only in limited quantities. So that's why it's a first come first served basis. But we hope in later years to expand on that and offer even more. Trong cái chương trình mà của OC Autism đã tổ chức với Senator Newman, với thành phố của Stanton, với chị Alice Vân, thì mình thấy rất là luôn luôn mình có cái relationship nó dễ làm việc nhau. Đúng rồi. Thì mình mỗi năm mình thấy nó dễ dàng hơn nữa. Thì mình thấy là lúc mà mình có cái partnership đây về mấy cái người bạn thân thiện và cũng mình tin tưởng nữa trong cộng đồng á, làm việc rất là dễ, chị Thu Hà. Thì mình thấy mình còn thấy vui nữa, không có căng thẳng gì hết. Lúc mà chị Thu Hà làm mấy cái chương trình đây, chị Thu Hà thấy có mệt không? Tại Julie thấy đi đâu cũng thấy chị Thu Hà giống như mình vậy. Phải nói là mệt thì cũng có nhiều lúc là sức của mình cũng có hạn, right? We're very limited. Nhưng mà cái mà mệt nhưng mà vui là tại vì thứ nhất là mình có một cái sự collaboration, cái sự đoàn kết làm việc chung với nhau. Thứ nhì là mình cảm thấy là một công việc đầy ý nghĩa. It's meaningful because every event that we make an effort and contributing together, it bring the smile to the kid and bring the smile to the family and providing opportunity for family bonding together. Yes. Those smiling that help us to keep us moving forward. Thì lúc mà Julie làm việc với Senator Newman's office đó, thì mình thấy là rất nhiều cái cơ hội để cho mấy chị em mà có khuyết tật nữa. Tại giống chương trình bên đây á, là trong bữa trưa
then thì mình cũng giúp được. Because you know, sometimes with disability, it's harder at night sometimes. But I love that for you guys, you're able to do an evening event. So after the commercial break, we'll definitely have more opportunity to learn more about the details of the program. Một lần nữa, Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Sau phần nữa mình có một chút thời gian nói thêm về chi tiết của cái chương trình Tết Trung Thu. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình. 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. As you can hear, there are so many collaborations within the community and so many opportunities to come together to celebrate Mid-Autumn Festival. But specifically, as you know, in the Vietnamese community, our focus is about children. And for me, when I work in a disability space, it includes everybody who wants to celebrate, who wants to get some goodies, and also have a lantern to understand, you know, our culture, our heritage, and our language. So it's a great opportunity for us to share with you one more time two of the events that we want to highlight. The first event is in the city of Westminster on Saturday, September 30th. It's going to be at the Sunken Garden at the Civic Center, and that's going to be from 3 to 8:30. And then also on the next day, on Sunday, October 1st, Senator Josh Newman, City Councilwoman Alice Van from the city of Stanton, and in collaboration with OC Autism, will be hosting another event the following day, Sunday, from 10 a.m. to 12 p.m. at the Stanton Central Park. As you know, supplies are very limited, so make sure you come on time, come early. If we do run out of supplies, there's still so many resources available at the resource fair and also entertainments throughout the day. Thì vì mình thấy rất là trong cái thời gian chương trình đây mình cũng mới nhắc nhở quý vị khán giả đó là chừng nào họ tới tham dự phải nên tới sớm. Đúng rồi. Tại you know mình cũng có you know a limited supply. Đúng. Thì cái năm đầu mà mình làm trong cái Covid á, thì mình làm cái chương trình làm 2 tiếng đồng hồ mà trong vòng 30 phút hết rồi. Đúng rồi. Thì Julie thấy đó là năm sau thì mình tăng cái số lượng nó lên, mà tại Senator Josh Newman á, giúp mình á, thì mình tăng lên được 1.000 cái quà cho mấy trẻ em. Mỗi cái quà đây có rất nhiều you know, bánh trung thu, về lồng đèn, về nhiều cái coloring book được vân vân mấy cái đó. Thì Julie thấy rất là vui, mà đặc biệt nhất á, là mình tạo ra cho nhiều cái câu hỏi. Trước nhất cho hội cộng đồng của mình gặp nhau, mà trong về OC Autism là câu hỏi cho mấy em mà bị tự kỷ mà em lớn á, vẫn có cái nó bằng là pre-vocational training, có kinh nghiệm để ta làm in lên mấy cái gift bag mà mình tặng luôn. So what are some of the great things that you feel that we're creating opportunities within the community on behalf of Senator Newman? Yeah, because of the platform that the center has given us, we're able to reach out to the community, to the most underserved community in our district, which is the Vietnamese American community. There are so many kids out there that don't get the opportunity to enjoy these type of things in our district, and so we want to give them that, and I think they deserve it. And there's so many opportunities. Thu Hà có rất ban tổ chức về rất nhiều cái chương trình cho Tết Trung Thu. So chị Thu Hà, chị thấy mình lúc mà mình tổ chức mấy cái chương trình đây, mình tạo về cái cơ hội gì cho cộng đồng Việt Nam của mình? Thứ nhất là mình tạo một cái sân chơi. Một cái sân chơi for everybody get together, multi-generation. Vâng. That's because the grandparent taking the parent taking the kids, and also mà những cái sân chơi cho tất cả các em nhỏ đang học song ngữ. Giống như là kỳ này Tết Trung Thu có các em từ trường The Mill, mà một những trường song ngữ. Mà mấy em từ The Mill giúp bên chị Thu Hà sau ngày đó tới bên em. Mấy em là rất là bận. Về một cái em mà đang trong cái show là cũng là con của chị Alice nữa. Đúng rồi. Thì Julie thấy rất là thương, thấy mấy em đây nó nói tiếng Việt Nam giỏi hơn em Julie luôn á. Thì đó là mình tạo cho mấy em một cái sân chơi để khi mà mấy em ra mấy em perform, mấy em cảm thấy tự hào. Mấy em là có vừa song ngữ nè ha, vừa có một cái văn hóa, cái foundation, cái heritage. Mà cái mà Thu Hà muốn là muốn thấy sự thành công của mấy em là mấy em rất là mạnh dạn, rất là tự tin. When they perform in front of the stage, in front of the crowd, they proud. Đó là một cái mà phải nói là khi mà ban tổ chức bất cứ event nào với nhau á, đây là cái nơi mà để cho các em họ show cái leadership as well. Tại vì in the next few years
they're gonna take over the event, and we're gonna be behind as advisor. He would retire. We train them early. Yes. So that's one of the purpose why we continue what we're doing, providing organize events. So that providing một cái, to me, it's a environment, a healthy environment for everybody. And I love what you said, because you know, Min, he's trying to become a doctor and learn all this stuff. But so my question to you, Min, is how does it help the health of the community? And also for a lot of people, you know, we talk about this event to celebrate children, but how does it help seniors? Yeah, so I would say in terms of the senior, I would say just for us is to bring a lot of like entertainment event, a lot of like concerts. Because when the senior one, they like to look at their child to play like Tết Vẽ, Tết Trung Thu, or Matter Lantern that remind about their childhood, especially for myself. I'm very reminiscent about my childhood as well for making the lantern. And speaking about that, thì nãy em có nói là lý do tại sao là cái chương trình Tết Trung Thu lại giúp cho những người cao niên, các quý vị cao niên, là tại vì khi mà quý vị cao niên đi đến hội Tết Trung Thu thì họ sẽ thấy những con em của quý vị vẽ những cái hình ảnh về Tết Trung Thu, thì diễn kịch hóa trang chị Hằng chúa cuội hoặc là làm lồng đèn, thì đó gợi nhớ cho mình những cái hình ảnh về Trung Thu. Đặc biệt hơn nữa là đó là kỷ niệm hồi thơ ấu của mình hồi còn ở Việt Nam thì lồng đèn bằng lon. Thì bên cạnh đó em cũng xin nói giống như chị Thu Hà là beside working for the community, but I'm also mentor the high school students, make sure that in the next generation they can be able to carry on the task and be able to know what to expect. And I love that, you know, when we organize these events, we're mentoring too. We're mentoring youth leaders, because, you know, we're the 1.5 generation. We're not too young, but we're not really old yet, right? We're kind of in the middle. No, but you know, like what my heart is, as far as my line of work is, you know, I care a lot about the mental health of our community, and especially our seniors. There's a lot of isolation. You know, they want people to visit. They want an event to come out to. So in addition to celebrating children, I want to remind the community that this event also is to celebrate our seniors and giving them the opportunity to share about, you know, their contribution within the community and share their beautiful stories. So as we close out the program, Scott, is there anything you want to say to our community and maybe invite them once more to the event? Yeah, just thank you for giving me the opportunity to do this. It's because of everyone in the community that we have a platform, that we're given a platform through the center. Once again, I want to invite you guys to come and enjoy our 4th annual Mid-Autumn Festival in Stanton at Stanton Central Park on October 1st from 10 a.m. to 12 p.m. 1,000 goodies. Limited supply. Please come. A bag full of all these wonderful things. And ice cream. And ice cream. We can't forget the ice cream. No. Chị Thu Hà có lời nói gì thêm cho các bạn của mình? First of all, thank you, Little Saigon TV. Thank you, Julie, for inviting us to share with us, share with all of you about the event. Cảm ơn đài Little Saigon TV và Julie đã cho cơ hội cho ban tổ chức của Tết Trung Thu, ban liên lạc các hội đồng giới trẻ tổ chức Tết Trung Thu, kêu gọi tất cả quý đồng hương hãy nhín chút thời gian nguyên tuần lễ cuối tuần đến tham dự tất cả các buổi Tết Trung Thu. Thì bắt đầu ngày thứ Bảy là Tết Trung Thu của ban liên lạc các hội đồng giới trẻ 30 tây tháng 9 vào lúc 3 giờ chiều đến 8 giờ tối tại Stanton Garden. Sau đó thì ngày hôm sau sẽ đến thành phố Stanton để tham gia Tết Trung Thu ở bên thành phố Stanton. Chị Minh có lời nói gì thêm? Dạ vâng, xin cảm ơn. So first I want to say thank you so much LSTV, chị Alice, chị Julie, chị Thu Hà, and also Senator George Newman for allowing me to be on the talk show talking about the program today. So similar to chị Thu Hà, if you have any time, especially for ban liên lạc các hội đoàn giới trẻ, feel free to join us on the September the 30 from 3 p.m. to 8:30 p.m. at Trungthu Garden at Westminster Civic Center. Em xin nói là xin cảm ơn đài Little Saigon TV, chị Julie, chị Alice, thượng nghị sĩ George Newman, chị Thu Hà đã cho ban liên lạc các hội đoàn giới trẻ có dịp lên trên đài Little Saigon TV nói về chương trình của Tết Trung Thu. Thì một lần nữa, nếu quý vị và con em của quý vị có chút xíu thời gian vào ngày 30 tháng 9 từ 3 giờ chiều cho tới 8 giờ 30 tối tại Trungthu Garden, tức là vườn hồng của tòa thị chính thành phố Westminster, xin đến và ủng hộ ban liên lạc các hội đoàn giới trẻ của chương trình Tết Trung Thu năm nay. Well, thank you so much, everyone, for your friendship, first of all.
but also for the partnership within the community. And we're going to expect you to come to our event too. So and we'll be at yours. Okay, we'll be there. Một lần nữa, Julie muốn cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV and cho về family mà có mấy trẻ em và khuyết tật về OC Autism. Julie muốn mời cho quý vị lên tới tham dự cái chương trình của Mid Autumn Festival ở thành phố Stanton, đó là ngày 10 tháng 1 Chủ nhật lúc 10 giờ sáng tới 12 giờ trưa là ngày 1 tháng 10. And then thêm nữa có rất nhiều cái chương trình trong cộng đồng của mình. Julie thấy đó là từ thứ 6, thứ 7, Chủ nhật. Đó là ngày 29 tháng 9, ngày 30 tháng 9, ngày 1 tháng 10. 3 ngày luôn, rất là có nhiều cái tổ chức. Julie sẽ hy vọng để lên mấy cái flyer cho quý vị thấy đó là trong thành phố Santa Ana, Westminster, bên Fountain Valley cũng có, and Stanton, rất nhiều về Irvine, rất nhiều cái chương trình. Julie luôn luôn chúc quý vị rất nhiều sức khỏe và may mắn. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV.